Mô hình nuôi gà hơ mông hiệu quả, hành trình làm giàu từ giống gà quý Tây Bắc. Chào bà con, hôm nay chúng ta sẽ cùng khám phá một mô hình chăn nuôi đầy tiềm năng, vừa bảo tồn giống gà quý, vừa mang lại thu nhập ổn định, đó là mô hình nuôi gà hơ mông. Với chất lượng thịt thơm ngon, giá trị dinh dưỡng cao và khả năng thích nghi tuyệt vời, gà hơ mông đang trở thành lựa chọn hàng đầu của nhiều hộ chăn nuôi. Hãy cùng tôi đi qua từng bước để xây dựng mô hình nuôi gà hơ mông hiệu quả nhất, từ việc tìm hiểu về giống gà này, tập tính của chúng, đến quy trình kỹ thuật, bí quyết thành công và những câu chuyện thực tế đầy cảm hứng. Giới thiệu về loài gà hơ mông và tập tính của chúng. Gà hơ mông là gì? Gà hơ mông, hay còn gọi là gà mông, gà mèo, gà đen, là một giống gà bản địa quý hiếm của đồng bào dân tộc Hơ Mông, chủ yếu được nuôi ở các tỉnh miền núi Tây Bắc như Sơn La, Lào Cai, Hà Giang. Đặc điểm nổi bật của giống gà này là toàn thân phủ màu đen, từ lông, da, thịt, xương đến nội tạng. Thịt gà hơ mông săn chắc, ít mỡ, thơm ngon và được đánh giá cao về giá trị dinh dưỡng, thường dùng để bồi bổ sức khỏe, đặc biệt cho người mới ốm dậy hoặc phụ nữ sau sinh. Đặc điểm hình thể. Lông có 3 màu phổ biến là đen, trắng và hoa mơ, trong đó gà hơ mông đen được ưa chuộng nhất vì giá trị kinh tế cao. Cân nặng, gà trống trưởng thành đạt 2,5 đến 3 kg, gà mái từ 1,8 đến 2,2 kg. Mào cờ đỏ tươi, chân 4 ngón, thân hình cao to, vạm vỡ. Thịt và xương, đen hoàn toàn, dai, chắc, hàm lượng mỡ thấp, giàu protein và vi chất. Giá trị kinh tế. Thịt gà hơ mông thuần chủng có giá từ 300.000 đến 350.000 đồng trên 1 kg, cao gấp 2 đến 3 lần so với gà ta thông thường. Trứng gà hơ mông nhỏ nhưng giàu dinh dưỡng, giá bán khoảng 3.000 đến 3.500 đồng trên một quả tại địa phương. Tập tính của gà hơ mông. Hiểu rõ tập tính của gà hơ mông là chìa khóa để nuôi hiệu quả. Đây là giống gà có sức đề kháng mạnh, thích nghi tốt với điều kiện khắc nghiệt của vùng cao, nhưng cũng có những đặc điểm riêng cần lưu ý. Thích nghi môi trường. Gà hơ mông ưa sống ở nơi thoáng mát, không gian rộng để vận động. Chúng chịu được thời tiết lạnh tốt hơn so với nóng ẩm. Tính hoang dã. Gà hơ mông có bản năng tự kiếm ăn mạnh, thường đào bới tìm côn trùng, hạt, rau cỏ. Vì vậy, mô hình nuôi thả vườn hoặc bán hoang dã rất phù hợp. Tập tính sinh sản. Gà mái bắt đầu đẻ trứng từ 20 đến 24 tuần tuổi, tỷ lệ đẻ đạt khoảng 30% vào tuần 24 và cao nhất ở tuần 38, khoảng 50 đến 60%. Mỗi năm, một con gà mái có thể đẻ từ 80 đến 100 quả trứng. Sức đề kháng. Gà hơ mông ít bệnh tật, nhưng giai đoạn gà con dưới 1 tháng tuổi sức đề kháng còn yếu, dễ bị ảnh hưởng bởi thời tiết hoặc dịch bệnh. Mô hình các bước nuôi gà hơ mông hiệu quả nhất. Để nuôi gà hơ mông đạt năng suất cao, bà con cần thực hiện một mô hình bài bản với các bước cụ thể. Dưới đây là 5 bước chính mà tôi đã tổng hợp từ kinh nghiệm thực tế và các mô hình thành công. Bước 1. Chuẩn bị chuồng trại và không gian nuôi. Mô hình phù hợp, nuôi thả vườn hoặc bán hoang dã là lý tưởng nhất vì gà hơ mông thích vận động và tự kiếm ăn. Nếu có điều kiện, bà con có thể kết hợp chuồng trại khép kín cho giai đoạn gà con và thả vườn khi gà lớn. Yêu cầu chuồng trại. Vị trí, nơi cao ráo, thoáng mát, tránh ẩm ướt, cách xa khu dân cư để hạn chế dịch bệnh. Diện tích, với quy mô 100 con, cần chuồng khoảng 20 đến 30 m² và khu vực thả vườn từ 200 đến 300 m². Nền chuồng, lót chấu, rơm rạ hoặc cắt để hút ẩm, giữ ấm. Độ dày lớp lót khoảng 5 đến 7 cm. Hệ thống thông gió, đảm bảo không khí lưu thông, tránh gió lùa trực tiếp. Hàng rào, nếu thả vườn, cần rào lưới chắc chắn, cao khoảng 1,5 đến 2 mét, để ngăn gà bay ra ngoài hoặc thú hoang xâm nhập. Thiết bị cần thiết. Đèn sưởi 60 đến 100W cho gà con. Máng ăn, máng uống, một máng trên 100 con, vệ sinh hàng ngày. Hệ thống phun sương nếu nuôi ở vùng nóng. Bước 2. Chọn giống chất lượng. Nguồn giống. Chọn gà giống từ các trại uy tín, ví dụ như trang trại ở Bắc Hà, Lào Cai hoặc các hợp tác xã ở Sơn La. Giá gà giống hơ mông khoảng 20.000 đến 30.000 đồng trên một con, 1 đến 2 tuần tuổi. Tiêu chí chọn giống. Gà con khỏe mạnh, lông mượt, mắt sáng, không bị dị tật, vẹo mỏ, khèo chân. Chọn gà đồng đều về kích thước để tránh cạnh tranh thức ăn. Ưu tiên giống thuần chủng để đảm bảo chất lượng thịt và giá trị kinh tế. Bước 3. Lên kế hoạch nuôi và chăm sóc. Giai đoạn úm gà con từ 0 đến 4 tuần tuổi. Nhiệt độ 32 đến 34 độ C tuần đầu, giảm dần 2 độ C mỗi tuần. Thức ăn, cám công nghiệp dành cho gà con, bổ sung rau xanh từ tuần thứ 2. Nước uống, sạch, bổ sung vitamin B1 hoặc điện giải.
Ánh sáng, thắp sáng liên tục tuần đầu, sau đó giảm còn 12 giờ trên một ngày. Giai đoạn gà giò 4 đến 12 tuần tuổi. Chuyển dần sang thức ăn tự nhiên như ngô, lúa, rau xanh, kết hợp cám. Thả vườn từ tuần thứ 6, đảm bảo không gian rộng để gà vận động. Giai đoạn gà trưởng thành 12 tuần tuổi trở lên. Thức ăn đa dạng, ngô, thóc, cám gạo, giun quế, rau muống. Theo dõi sức khỏe, tiêm vaccine phòng bệnh định kỳ. Bước 4. Quản lý dịch bệnh. Lịch tiêm vaccine. Ngày 1. Vaccine Newcastle hệ 1. Ngày 7. Vaccine Gumboro. Ngày 14. Vaccine đậu gà. Ngày 21. Nhắc lại vaccine Newcastle hệ 2. Vệ sinh chuồng trại. Phun sát trùng chuồng mỗi tuần bằng thuốc như Han Iốt hoặc Vercon, thay lớp lót nền định kỳ. Quan sát đàn gà. Nếu gà có dấu hiệu lờ đờ, bỏ ăn, phân bất thường, cần cách ly ngay và liên hệ thú y. Bước 5. Tiêu thụ và mở rộng quy mô. Thị trường tiêu thụ. Gà hơ mông có thể bán tại địa phương, nhà hàng, siêu thị hoặc qua các kênh online. Giá bán lẻ khoảng 135.000 đến 150.000 đồng trên 1 kg gà sống hoặc 300.000 đến 350.000 đồng trên 1 kg gà làm sẵn. Sản phẩm chế biến. Ngoài bán gà thịt, bà con có thể làm gà gác bếp, gà ủ muối để tăng giá trị. Mở rộng quy mô. Sau lứa đầu thành công, có thể tăng số lượng đàn lên 500 đến 1.000 con, liên kết với hợp tác xã hoặc doanh nghiệp để bao tiêu sản phẩm. Quy trình kỹ thuật chi tiết nuôi gà hơ mông. Để bà con dễ hình dung, tôi sẽ trình bày quy trình kỹ thuật nuôi gà hơ mông qua từng giai đoạn, với số liệu cụ thể và mẹo thực tế. Giai đoạn 1. Úm gà con, 0 đến 4 tuần tuổi. Mục tiêu, đảm bảo tỷ lệ sống trên 95%, chuồng úm, diện tích, 2 m² trên 100 con. Nhiệt độ, tuần 1, 32 đến 34 độ C, tuần 2, 30 đến 32 độ C, tuần 3, 28 đến 30 độ C, tuần 4, 26 đến 28 độ C. Quan sát, nếu gà tụ gần đèn là lạnh, tản xa là nóng, phân bố đều là ổn. Thức ăn, tuần 1 đến 2, cám công nghiệp 20 đến 22% đạm, 5 đến 7 gram trên một con cho một ngày. Tuần 3 đến 4, bổ sung rau xanh, rau muống, bắp cải 10 đến 15 gram trên một con cho một ngày. Nước uống sạch thay 3 đến 4 lần trên một ngày. Bổ sung glucosa 5 gram trên 1 lít nước hoặc vitamin B1 1 gram trên 2 lít nước. Phòng bệnh, sát trùng chuồng trước khi nuôi bằng formalin 2% hoặc Vercon 1%. Tiêm vaccine theo lịch ở trên. Mẹo, dùng khay ăn thấp, giải cám mỏng để gà dễ mổ. Kiểm tra máng uống thường xuyên để tránh ẩm ướt. Giai đoạn 2, gà giò 4 đến 12 tuần tuổi. Mục tiêu, gà tăng cân đều, đạt 0,8 đến 1 kg một con vào tuần 12. Chuồng trại, chuyển sang chuồng rộng hơn, diện tích 5 m² trên 100 con. Thả vườn từ tuần 6, mỗi con cần 2 đến 3 m² không gian. Thức ăn, kết hợp cám công nghiệp 50%, ngô, lúa 30%, rau xanh 20%. Lượng thức ăn, 30 đến 50 gram trên một con cho một ngày, chia 2 đến 3 bữa. Bổ sung giun quế hoặc côn trùng để tăng đạm. Nước uống, đảm bảo sạch, đặt máng ở nơi râm mát. Phòng bệnh, tiêm nhắc vaccine Newcastle và Gumboro. Phun sát trùng chuồng một lần trên một tuần. Bổ sung men vi sinh như Biogym để tăng sức đề kháng. Mẹo, tạo khu vực cát khô để gà tắm cát, giúp làm sạch lông và diệt ký sinh trùng. Giai đoạn 3, gà trưởng thành 12 tuần trở lên. Mục tiêu, gà đạt trọng lượng 1,8 đến 3 kg, bắt đầu đẻ trứng nếu nuôi gà mái. Chuồng trại, chuồng ngủ 10 m² trên 100 con, có ổ đẻ cho gà mái, một ổ trên 5 con. Khu thả vườn 300 đến 500 m² trên 100 con. Thức ăn, tỷ lệ ngô, thóc 40%, cám gạo 30%, rau xanh, giun quế 30%. Lượng 70 đến 100 gram trên một con cho một ngày. Bổ sung canxi, vỏ sò, đá vôi cho gà mái đẻ. Nước uống, thay 2 đến 3 lần trên một ngày, bổ sung vitamin tổng hợp. Phòng bệnh, theo dõi bệnh hô hấp, CRD và cầu trùng, dùng thuốc theo chỉ định thú y. Định kỳ tẩy giun bằng levamisole 1 gram trên 5 kg thể trọng. Mẹo, ghi chép số liệu về cân nặng, tỷ lệ đẻ để đánh giá hiệu quả. Nếu nuôi gà đẻ, cho phơi nắng từ 12 đến 14 giờ để kích thích đẻ trứng. 4. Bí quyết thành công khi nuôi gà hơ mông.
Để nuôi gà hơ mông thành công, bà con cần nắm vững một số bí quyết sau, được đúc rút từ kinh nghiệm thực tế. 1. Chọn giống chuẩn, nuôi đúng cách. Luôn mua giống từ nguồn uy tín, kiểm tra giấy tờ chứng nhận giống. Giai đoạn úm gà là quan trọng nhất, phải đảm bảo nhiệt độ, dinh dưỡng và vệ sinh. 2. Tận dụng thức ăn tự nhiên. Gà hơ mông thích ăn rau, cỏ, côn trùng. Bà con có thể trồng rau muống, nuôi giun quế để giảm chi phí thức ăn, chiếm 60 đến 70% tổng chi phí. Ví dụ, 100 con gà cần khoảng 5 đến 7 kg giun quế trên một tháng, giúp tiết kiệm 200.000 đến 300.000 đồng trên một tháng so với cám công nghiệp. 3. Áp dụng chăn nuôi an toàn sinh học. Sử dụng bạt ngược để điều chỉnh không khí, giúp chuồng luôn thông thoáng, giảm khí độc NH3, H2S. Phun sát trùng định kỳ và cách ly gà bệnh ngay lập tức. 4. Xây dựng thương hiệu và thị trường. Đăng ký nhãn hiệu cho sản phẩm, ví dụ gà hơ mông Phú Bình hoặc gà hơ mông Bắc Hà. Quảng bá qua mạng xã hội, hội chợ nông sản để tiếp cận khách hàng đô thị. 5. Học hỏi không ngừng. Tham gia các lớp tập huấn của trung tâm khuyến nông hoặc hợp tác xã. Trao đổi kinh nghiệm với các hộ nuôi thành công để cải thiện kỹ thuật. Một số mô hình hiệu quả kinh tế, năng suất cao. Dưới đây là 3 mô hình nuôi gà hơ mông thực tế đã thành công, minh chứng cho tiềm năng kinh tế của giống gà này. Mô hình 1. Hợp tác xã Phú Bình, Núi Thành, Quảng Nam. Quy mô 3.000 con gà, chuồng trại 400 m², kết hợp các trang trại liên kết. Kỹ thuật: áp dụng chăn nuôi an toàn sinh học, chuồng khép kín cho gà con, thả vườn khi trưởng thành. Sử dụng hệ thống phun sương vào mùa nóng và bổ sung vitamin định kỳ. Kết quả: gà đạt 2 đến 3 kg sau 4 đến 5 tháng, giá bán 135.000 đồng trên 1 kg gà sống. Doanh thu 1,2 đến 1,5 tỷ đồng trên một năm từ gà thịt và sản phẩm chế biến, gà gác bếp, gà ủ muối. Lợi nhuận 400 đến 500 triệu đồng trên một năm sau khi trừ chi phí. Bài học: kết hợp công nghệ hiện đại, quản lý bằng phần mềm, phun sương tự động và chăn nuôi truyền thống giúp tăng năng suất, giảm rủi ro. Mô hình 2. Anh Lò Văn Pâng, Thuận Châu, Sơn La. Quy mô 1.000 con, nuôi thả đồi theo hướng an toàn sinh học. Kỹ thuật: chuồng đơn giản, tận dụng phụ phẩm nông nghiệp, ngô, rau và nuôi giun quế làm thức ăn. Tiêm vaccine đầy đủ, vệ sinh chuồng định kỳ. Kết quả: gà đạt 2,5 kg sau 5 tháng, giá bán 150.000 đồng trên 1 kg. Doanh thu 350 đến 400 triệu đồng trên một lứa, 6 tháng. Lợi nhuận 150 đến 200 triệu đồng trên một lứa. Bài học: nuôi thả đồi tận dụng đất sẵn có, giảm chi phí chuồng trại, phù hợp với hộ gia đình ít vốn. Mô hình 3. Chị Vũ Thị Hiền, Thái Thụy, Thái Bình. Quy mô 500 con, nuôi bán hoang dã kết hợp sản xuất trứng. Kỹ thuật: chuồng lót cát, rơm, thức ăn từ lúa, rau muống, cám gạo. Gà mái được bổ sung canxi để tăng chất lượng trứng. Kết quả: gà thịt 1,7 đến 2 kg sau 5 tháng, giá 140.000 đồng trên 1 kg, doanh thu 100 triệu đồng trên một lứa. Trứng 300 đến 400 quả một tuần, giá 3.500 đồng một quả, doanh thu 5 đến 6 triệu đồng một tháng. Lợi nhuận 60 đến 80 triệu đồng trên một lứa, bao gồm cả trứng. Bài học: kết hợp nuôi gà thịt và lấy trứng giúp đa dạng nguồn thu, ổn định kinh tế. Bà con thân mến, nuôi gà hơ mông không chỉ là một nghề mà còn là cơ hội để bảo tồn giống gà quý và làm giàu bền vững. Với mô hình bài bản, từ chuẩn bị chuồng trại, chọn giống, chăm sóc kỹ thuật đến xây dựng thị trường, bà con hoàn toàn có thể đạt lợi nhuận hàng trăm triệu mỗi năm. Những câu chuyện thành công ở Quảng Nam, Sơn La, Thái Bình là minh chứng sống động rằng chỉ cần kiên trì, học hỏi và áp dụng đúng cách, gà hơ mông sẽ trở thành con gà đẻ trứng vàng cho gia đình mình. Hãy bắt đầu ngay hôm nay, từ quy mô nhỏ như 100 đến 200 con, rồi dần mở rộng khi đã có kinh nghiệm. Nếu bà con cần thêm thông tin hay muốn chia sẻ câu chuyện nuôi gà của mình, hãy để lại bình luận dưới video này nhé. Nếu thấy hay, bà con đừng quên like, chia sẻ và đăng ký ủng hộ kênh Bạn của Nhà Nông để nhận thêm nhiều chia sẻ kinh nghiệm bí quyết hay cùng làm giàu và phát triển bền vững từ nghề nông. Chúc bà con thành công và hẹn gặp lại trong video tiếp theo.